Có những ngày lòng ta bỗng chùng xuống mà không rõ vì sao. Chỉ thấy mệt mỏi, chán nản, muốn buông xuôi tất cả. Những vết thương tưởng chừng đã quên lại âm thầm nhói lên trong một buổi chiều lặng gió. Những giấc mơ ngày xưa giờ như ánh đèn xa, le lói rồi lụi tắt trong màn sương đời. Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ thở, và khổ đau dù không ai mời gọi vẫn đến như một phần tất yếu. Không ai dạy ta cách chịu đựng nó, cũng không ai đủ sức gánh thay ta. Mỗi người dù mạnh mẽ đến đâu cũng có một đoạn đường phải tự mình bước qua lặng lẽ, âm thầm và đôi khi rớm máu. Nhưng rồi đến một lúc ta sẽ chợt nhận ra, khổ là thật, nhưng an vui cũng là thật. Chỉ là an vui không nằm ở bên ngoài, mà ẩn sâu sâu mỗi nỗi khổ tưởng chừng không thể vượt qua. Mỗi đau thương, nếu ta đủ tĩnh lặng để lắng nghe, đều đang nói với ta một điều gì đó. Mỗi vấp ngã, nếu ta đủ bao dung để nhìn lại, đều đang dạy ta một bài học quý giá. Hôm nay, nếu bạn đang mỏi mệt, hãy cùng tôi ngồi lại, lặng lẽ như những giọt mưa rơi bên hiên vắng. Không cần vội vã, mạnh mẽ, không cần cố gắng tỏ ra ổn. Chỉ cần lắng nghe thật sâu từ chính trái tim mình. Bởi vì đôi khi, chính nơi bạn tưởng là tận cùng nỗi đau lại là điểm bắt đầu của sự chữa lành. Và những gì bạn tưởng là mất mát lại chính là cánh cửa mở ra một đời sống mới, nhẹ hơn, sâu hơn và tròn đầy hơn. Khổ vì mưu sinh, gánh cơm áo gạo tiền. Ai rồi cũng phải sống, mà sống thì không thể không cần đến tiền. Một gói mì giữa đêm cũng cần tiền. Một cuốn sách nhỏ để học cũng cần tiền. Một mái nhà che nắng che mưa, một chiếc áo lành để mặc giữa mùa đông cũng không thể chỉ dùng niềm tin mà đổi lấy. Cơm áo gạo tiền là thứ nghe rất bình thường, nhưng lại là gánh nặng trĩu nặng trên vai của biết bao người. Mỗi sớm thức dậy, có những ngày bạn không kịp thở, chạy xe vội vã qua những ngã tư đông đúc, chen chúc giữa dòng người với đôi mắt mệt mỏi và trái tim rã rời. Một ly cà phê cũng không còn là để thưởng thức, mà để chống lại cơn buồn ngủ sau bao đêm thức trắng. Bạn từng mơ về một cuộc sống nhẹ nhàng, nhưng thực tại lại là những hóa đơn đến hạn. Từng ước ao một ngày được ngủ tròn giấc, mà mãi vẫn chỉ chợp mắt trong lo lắng. Tiếng thở dài của cha mẹ già, ánh mắt mong đợi của con thơ, lời nhắc nhở của chủ nhà trọ, tất cả như những sợi dây vô hình buộc chặt bạn vào guồng quay không hồi kết. Mưu sinh đôi khi không phải là lựa chọn, mà là điều bắt buộc. Không làm thì không sống, mà làm thì khổ. Khổ vì làm mãi không đủ, khổ vì dốc hết thanh xuân, tuổi trẻ, sức khỏe mà vẫn không chạm đến giấc mơ giản đơn nhất, một cuộc sống bình yên. Có người đi làm từ tinh mơ đến đêm khuya, chỉ mong tháng đó dư được vài trăm. Có người chạy vạy khắp nơi chỉ để đóng học phí cho con, rồi lại tiếp tục nợ nần tháng sau. Có người thậm chí đánh đổi cả nhân phẩm, lòng tự trọng để tồn tại trong một xã hội khắc nghiệt. Và điều đáng buồn nhất là trong guồng quay mưu sinh, nhiều người quên mất mình là ai. Quên rằng mình từng thích viết, từng muốn học nhạc, từng có ước mơ đi đây đi đó, từng mơ một cuộc đời rộng mở, nhiều yêu thương, đầy hy vọng. Nhưng rồi những điều ấy mờ nhạt dần, bởi mỗi ngày là một cuộc vật lộn mới. Thức dậy là nghĩ đến tiền, ngủ cũng mơ thấy tiền. Tiền trở thành thứ ám ảnh, đến mức người ta không còn sống để hạnh phúc, mà chỉ sống để trả giá cho sự tồn tại. Bạn có từng nhìn quanh và thấy lòng trống rỗng, thấy mình sống bao năm nhưng chẳng có ký ức nào thật sự vui vẻ, thấy mình có tiền nhưng lại không có thời gian để thở, để yêu, để sống. Những lúc như vậy bạn cần dừng lại, không phải để bỏ cuộc, mà để nhìn lại rằng mưu sinh là cần thiết, nhưng không nên là tất cả. Tiền bạc là phương tiện, không phải mục đích. Cơm áo là điều kiện, không phải ý nghĩa sống. Bạn sống để được cười, được yêu thương, được cảm nhận từng tia nắng sớm mai, từng cơn gió thoảng nhẹ qua vai. Bạn sống không phải để biến thành cái máy làm việc, mà để trở thành con người đủ đầy trong tâm hồn. Chúng ta không thể phủ nhận giá trị của đồng tiền,
nhưng cũng không nên đánh mất chính mình chỉ vì tiền. Bởi có những điều một khi mất đi, tiền cũng không thể mua lại được, như sức khỏe, như thời gian, như một bữa cơm sum vầy với người thân, như sự bình yên khi đêm về không còn sợ hãi, khi mỏi mệt vì gánh mưu sinh. Bạn hãy tự hỏi, mình đang sống hay chỉ đang tồn tại? Mình có đang đánh đổi điều gì quý giá hơn không? Và nếu mình cứ tiếp tục như thế này, liệu mình có còn gì lại sau một đời vất vả? Không phải ai cũng may mắn được chọn lựa cuộc sống nhẹ nhàng, nhưng ai cũng có quyền chọn cách mình đối diện. Bạn có thể vẫn phải làm việc mỗi ngày, vẫn phải trả hóa đơn, vẫn phải chắt chiu từng đồng, nhưng trong tất cả những điều đó, hãy để lại một chỗ cho trái tim được thở, một khoảng lặng cho tâm hồn được nghỉ ngơi. Mỗi ngày, hãy dành một ít thời gian cho những điều khiến bạn thấy mình là con người. Một bản nhạc, một trang sách, một bữa ăn chậm rãi, một lần ôm thật lâu người thân. Dù ngắn, nhưng đủ để nhắc bạn nhớ mình sống không chỉ để tồn tại, mà để thấy mình vẫn còn cảm xúc, còn hy vọng, còn yêu thương. Và rồi bạn sẽ thấy giữa muôn trùng khổ ải vẫn có thể nở một nụ cười dịu dàng. Giữa bão tố mưu sinh vẫn có thể bước đi nhẹ tênh, bởi lòng bạn không còn nặng nề như trước. Gánh cơm áo có thể vẫn còn đó, nhưng nếu tâm bạn an thì dù gánh nặng mấy, bạn vẫn sẽ thấy nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Tu khổ vì tình là vướng vào những dây tơ rối rắm. Tình yêu trong những ngày đầu thường đến như một giấc mơ đẹp. Mọi thứ dịu dàng như làn gió sớm mai. Ánh mắt người kia nhìn ta đủ làm thế giới trở nên dịu dàng hơn. Một tin nhắn, một cái chạm tay, một buổi chiều cùng đi dưới mưa. Tưởng chừng giản đơn, nhưng đủ làm tim rung động suốt bao ngày tháng. Người ta hay nói, gặp được nhau giữa thế gian rộng lớn là duyên, cùng nhau đi một đoạn đường là phước. Nhưng đi trọn một đời thì cần rất nhiều điều hơn thế. Hiểu nhau, nhường nhau và cả nhẫn nại. Chúng ta thường bắt đầu một mối tình bằng tất cả sự chân thành, và cũng thường kết thúc nó bằng những vết xước không tên. Không phải vì không còn yêu, mà vì yêu nhưng không thể tiếp tục. Không phải vì chưa từng cố gắng, mà vì cố mãi vẫn không cùng nhìn về một hướng. Khổ vì tình là thứ khổ mềm mại, âm ỉ, nhưng dai dẳng. Không như cái khổ của tiền bạc có thể nhìn thấy, không như cái khổ của bệnh tật có thể đo lường, mà là cái khổ của một linh hồn đã từng trao đi trọn vẹn, rồi một ngày hụt hẫng ôm lại khoảng trống. Có những tình yêu không sai nhưng lại không trọn. Có những con người từng là cả thế giới của nhau, rồi một sáng bình thường như mọi ngày trở thành người dưng chỉ sau một câu nói lạnh lùng. Tình yêu dạy ta biết rung động, nhưng cũng dạy ta biết đau. Nỗi đau vì yêu không phải lúc nào cũng là vì bị phản bội. Nhiều khi đau vì bất lực, khi người ta không hiểu ta, khi hai trái tim cùng hướng về nhau nhưng lại bị kéo về hai phía khác biệt. Bởi cuộc sống, bởi hoài bão, bởi hoàn cảnh không tên. Bạn từng nắm tay ai đó và tin rằng sẽ không buông, nhưng rồi thực tế không dịu dàng như bạn nghĩ. Có những nỗi buồn không thể nói thành lời, có những hiểu lầm không thể hóa giải, và có những khoảng cách dù gần nhau trong gang tấc vẫn không thể lấp đầy. Yêu là thứ tình cảm đẹp nhất, nhưng cũng có thể trở thành bi kịch nhất nếu ta đặt quá nhiều kỳ vọng vào nó. Bạn nghĩ người ấy sẽ ở lại mãi, nhưng họ không làm vậy. Bạn nghĩ chỉ cần yêu chân thành là đủ, nhưng cuộc đời không đơn giản thế. Người từng hứa sẽ nắm tay bạn đến cuối đời, giờ lại nắm tay người khác đi qua những nơi mà bạn từng đến. Lời yêu thương từng nói với bạn, giờ họ dùng nói với một ai khác. Còn bạn đứng lại giữa cơn mưa kỷ niệm, mà lòng ướt đẫm chẳng phải vì nước trời, mà vì nước mắt. Có những đêm dài bạn không khóc thành tiếng, chỉ thấy tim nhói lên mỗi khi nhớ lại nụ cười ấy, giọng nói ấy, bàn tay ấy. Mọi thứ vẫn còn ở đó, nhưng không còn là của bạn nữa. Thì ra không phải yêu ai đó sâu đậm là sẽ giữ được họ. Không phải cứ cố gắng hết lòng là sẽ được ở bên nhau mãi mãi. Cuộc sống đôi khi tàn nhẫn đến mức người mình yêu không yêu mình, người mình cần không cần mình. Và rồi sau tất cả bạn học được rằng yêu là một chuyện, giữ được hay không là chuyện khác. Tình yêu nếu phải cố quá nhiều, nếu phải gồng lên để níu kéo,
Nếu phải đánh đổi cả chính mình thì đó không còn là tình yêu lành mạnh. Yêu thật lòng không có nghĩa là phải đánh mất lòng tự trọng. Chọn ai đó không có nghĩa là quên mất mình cũng đáng được yêu thương. Có lẽ rồi một ngày bạn sẽ gặp lại người ấy giữa phố đông trong một dịp tình cờ. Người ấy mỉm cười và bạn cũng vậy. Không còn oán trách, không còn giận hờn, chỉ còn một nỗi buồn rất nhẹ như gió thoảng. Bởi vì bạn hiểu những ai từng là một phần của nhau, dù không còn bên nhau thì ký ức vẫn sẽ ở lại. Nhưng bạn đã đủ mạnh mẽ để không bị chúng kéo lùi. Tình yêu dạy bạn yêu người, nhưng quan trọng hơn, dạy bạn học cách yêu chính mình. Buông không phải là quên, buông là để trái tim được thảnh thơi, để những ngày sau bạn có thể mở lòng với những điều mới. Không oán hận, không hằn học, mà với sự bình yên. Khi một người rời đi, họ mang theo một phần ký ức, nhưng họ cũng để lại cho bạn một khoảng trống để bạn học cách tự chữa lành. Từng vết thương bạn chịu rồi sẽ là vết tích cho sự trưởng thành. Từng giọt nước mắt rơi rồi cũng sẽ là những hạt mưa tưới mát tâm hồn. Bạn có thể từng khổ vì tình, nhưng đừng vì thế mà đóng cửa trái tim. Hãy để thời gian làm dịu những vết thương. Hãy để lòng bạn rộng lượng mà tha thứ, không chỉ cho người kia mà cho chính mình. Yêu đôi khi không phải là nắm, mà là để người kia được đi, nếu đó là điều họ chọn. Và bạn cũng được tự do bước tiếp trên con đường của riêng mình, dù không còn họ đi bên cạnh. Bởi sau tất cả, tình yêu đích thực không làm bạn mệt mỏi. Tình yêu đích thực không khiến bạn lạc mất chính mình. Và người thật lòng yêu bạn sẽ không để bạn một mình chịu tổn thương. Nên nếu bạn đang khổ vì tình, đừng gục ngã. Hãy nhớ bạn đã yêu bằng tất cả chân thành, và điều đó đủ để bạn tự hào. Còn lại cứ để duyên phận định đoạt. Còn bạn cứ sống thật đẹp, thật an nhiên. Vì tình yêu thật sự rồi sẽ đến vào một ngày đẹp trời, khi lòng bạn đủ nhẹ và tim bạn đã thôi rối rắm. Thuy, khổ vì sinh ly tử biệt không ai tránh được. Sinh ra trong đời này không ai dạy ta cách đối mặt với mất mát. Không ai chuẩn bị cho ta tâm thế bình thản trước chia ly. Nhưng đời người lại một hành trình liên tục của những lần nói lời tạm biệt. Có những cuộc chia ly xảy ra lặng lẽ, không lời báo trước. Chỉ một lần ngoảnh đầu, người ấy đã không còn ở đó nữa. Có những cuộc ra đi đến rất đột ngột, như gió vụt qua, để lại một cơn trống rỗng ngập lòng. Và rồi bạn nhận ra, trên cõi đời này không gì là chắc chắn. Người hôm qua còn ngồi đối diện cười nói với ta, hôm nay chỉ còn lại khung ảnh trên bàn thờ và những tiếng nấc trong lòng. Mỗi người chúng ta sẽ ít nhất một lần trong đời đối diện với cảnh tiễn biệt người thân. Không ai tránh được, không ai muốn, nhưng đó là sự thật, không thể chối bỏ. Mất cha là mất bầu trời, mất mẹ là mất chốn trở về, mất người thân là mất đi một phần ký ức đời mình. Bạn từng trải qua chưa? Cái cảm giác bước vào căn nhà cũ, mọi thứ vẫn như xưa, nhưng lại vắng đi tiếng gọi thân quen. Cái cảm giác mở chiếc tủ áo, thấy mùi hương của người ấy vẫn còn, mà người thì đã chẳng thể quay lại. Có những mất mát không ai hiểu nổi ngoài chính người đang chịu đựng. Bạn vẫn sống, vẫn sinh hoạt, vẫn cố gắng tỏ ra ổn, nhưng mỗi đêm về lòng quặn thắt. Chỉ mong một lần được nghe lại tiếng người ấy, chỉ mong một lần được ôm thật chặt và nói rằng con nhớ mẹ lắm. Hay đơn giản chỉ là ba ơi, ba đừng đi. Sinh ly là chia xa, mà còn có hy vọng gặp lại. Tử biệt là đoạn tuyệt mãi mãi. Không tin nhắn, không điện thoại, không ngày trở về, chỉ còn những kỷ niệm nằm ngủ yên trong một góc tim mà ta không bao giờ dám dọn đi. Người ra đi đã yên lòng, chỉ người ở lại sống trong nghẹn ngào. Những điều chưa kịp nói, những lỗi lầm chưa kịp xin lỗi, những yêu thương chưa đủ đầy, giờ chỉ còn là nuối tiếc. Người đời hay nói, hãy sống để không phải hối hận. Nghe thì dễ, làm thì khó. Vì ta luôn nghĩ còn nhiều thời gian. Ta hẹn mai sẽ gọi điện, ta nghĩ cuối tuần sẽ về thăm. Ta cho rằng bố mẹ còn khỏe, ông bà còn vui, nên vội vã lướt qua những khoảnh khắc quý giá. Để rồi một ngày chợt nghe tin dữ, lòng chỉ còn lại hai chữ giá như. Giá như ta bớt bận, giá như ta chịu nghe lời họ đôi chút, giá như lúc họ yếu đi ta không cằn nhằn vì chăm sóc mệt mỏi.
Nhưng đời không có nút quay lại, mỗi cuộc chia ly là vĩnh viễn. Khi còn trẻ, ta thường sợ cô đơn, nhưng khi trưởng thành ta mới thấm thía nỗi cô đơn lớn nhất chính là đứng giữa những ngày tháng quen thuộc mà người thân yêu nhất không còn ở đó. Bạn có từng ngồi bên mộ ai đó và nói chuyện như thể họ vẫn còn nghe? Bạn có từng ôm một chiếc áo cũ mà bật khóc giữa đêm, không phải vì bạn yếu đuối mà vì nỗi đau từ tử biệt chưa bao giờ dễ chịu? Rồi bạn sẽ học cách im lặng nhiều hơn, học cách mỉm cười khi nhắc đến người ấy thay vì rơi nước mắt, học cách sống tiếp không phải vì quên mà vì người ra đi cũng mong ta được hạnh phúc. Vô thường là lẽ thật của đời, không ai sống mãi, không ai giữ được ai mãi. Chỉ có yêu thương là điều có thể ở lại lâu nhất. Nên khi còn có thể, hãy gọi về nhà thường xuyên hơn. Hãy nắm tay bố mẹ thật chặt khi đi qua phố. Hãy chịu khó nghe ông, bà kể lại những câu chuyện lặp đi lặp lại. Hãy nói lời yêu thương khi còn kịp. Đừng để sau này chỉ còn những lời chưa nói vang vọng trong đầu, như tiếng vọng trong hang sâu không bao giờ dứt. Mỗi con người là một kiếp sống hữu hạn. Mỗi ngày được sống, được ở bên nhau đã là một món quà vô giá. Vì thế đừng tiếc lời yêu, đừng keo kiệt sự quan tâm, và đừng chờ đến khi người ta nhắm mắt mới biết quý người. Khổ vì sinh ly tử biệt không ai tránh được, nhưng ta có thể nhẹ lòng hơn nếu sống trọn vẹn khi còn bên nhau, nếu yêu đủ đầy khi còn kề cạnh, để khi chia xa nước mắt rơi nhưng không mang theo dây dứt. Chỉ là một lời tiễn biệt và lời thì thầm, con đã thương người bằng tất cả lòng mình. Phố khổ vì bệnh khi thân xác không còn nghe mình nữa. Có những ngày chỉ một cơn ho nhẹ cũng khiến bạn mất ngủ suốt đêm. Chỉ một vết đau nhỏ cũng làm bạn không thể ngồi yên. Và lúc đó bạn mới hiểu, có một thứ tưởng rất hiển nhiên nhưng lại quý giá hơn mọi tài sản trên đời: sức khỏe. Bạn có thể từng chạy như bay giữa những buổi sáng tất bật, cười vang trong những cuộc vui, lướt qua bao nhiêu con người và nghĩ rằng mình khỏe, chẳng cần lo lắng gì cả. Nhưng rồi, chỉ một cơn sốt kéo dài, chỉ một lần ngã bệnh bất ngờ là đủ để bạn nhận ra mình yếu đuối hơn tưởng tượng. Thân xác vốn là phương tiện để ta sống, làm việc, yêu thương. Nhưng khi nó bắt đầu phản kháng, khi đôi chân không còn bước vững, khi hơi thở trở nên nặng nề, bạn mới thấm thía cái gọi là khổ vì bệnh. Không chỉ là đau đớn mà còn là cảm giác bất lực đến tận cùng. Không ai muốn bệnh, không ai muốn chịu cảnh châm kim, nuốt thuốc, nằm bất động trên giường bệnh. Nhưng đời người dù trẻ hay già, giàu hay nghèo đều phải đi qua những thời khắc như thế. Có những người vừa ngoài 30 tưởng còn cả cuộc đời phía trước, vậy mà chỉ sau một lần khám sức khỏe, mọi thứ đảo lộn. Có những người hôm nay còn cười nói ngày mai đã phải nằm viện, cắm dây chuyền, chờ kết quả từ bác sĩ với ánh mắt lo âu. Khi ấy, tiền không còn là thước đo thành công, danh vọng cũng chẳng cứu bạn khỏi cơn đau. Chỉ còn những phút bình yên ngắn ngủi là mong mỏi duy nhất. Bạn sẽ bắt đầu nhớ lại những ngày khỏe mạnh mà mình đã sống hời hợt, những buổi thức khuya cày phim, những bữa ăn qua loa lắm dầu mỡ, những ngày bỏ bữa vì công việc, những lần thức trắng đêm vì deadline mà chẳng quan tâm trái tim mình đã đập bao nhiêu nhịp mệt mỏi. Con người kỳ lạ lắm, khi có sức khỏe lại chẳng biết giữ. Chỉ đến khi thân xác rã rời mới khao khát được trở về trạng thái ban đầu. Căn bệnh không chỉ lấy đi sức lực mà còn làm tiêu hao tinh thần. Tâm trí ta khi thân thể yếu cũng dễ rơi vào u tối. Mọi niềm tin như bị bóp nghẹt, mọi hy vọng trở nên mơ hồ. Có những đêm bạn nằm yên trong phòng bệnh, nghe tiếng tim mình đập yếu ớt mà nước mắt cứ lặng lẽ chảy xuống gối. Bạn bắt đầu sợ những điều trước đây từng xem thường. Bạn sợ ánh đèn phòng mổ, bạn sợ cái nhíu mày của bác sĩ khi xem phim chụp, bạn sợ cả tiếng máy đo nhịp tim vang lên bất thường. Và bạn cũng sợ không còn kịp gặp lại người thân, không còn kịp nói một lời xin lỗi, không còn cơ hội để sống trọn vẹn một ngày không đau đớn. Lúc ấy, điều bạn cần không còn là những cuộc vui, không phải là tiệc tùng hay chốn xa hoa, mà là một hơi thở nhẹ, một đêm được ngủ yên không cơn sốt, một lần ngồi dậy không thấy chóng mặt. Bạn sẽ học cách trân trọng từng chuyển động nhỏ nhất
của cơ thể mình, sẽ biết ơn đôi tay còn cử động, biết ơn đôi mắt còn nhìn thấy, biết ơn đôi chân còn đi được, dù chỉ vài bước chậm rãi trong sân bệnh viện. Rồi bạn sẽ hiểu, sống không chỉ là hít thở, sống là giữ cho thân thể lành và tâm hồn bình an. Đau bệnh có thể đến từ duyên nghiệp, từ thói quen, từ môi trường, nhưng phần lớn lại đến từ chính sự chủ quan của chúng ta. Ta không tập luyện, ta ăn uống vô độ, ta ngủ nghỉ thất thường, ta làm việc như thể thân xác là cỗ máy không bao giờ hỏng. Cho đến khi thân xác lên tiếng thì đôi khi đã quá muộn để sửa sai. Nên nếu hôm nay bạn còn khỏe, đừng đợi đến khi phải nằm viện mới hiểu giá trị của một buổi sáng được tỉnh giấc mà không nhức đầu. Đừng chờ đến khi không còn ăn được nữa mới tiếc một bữa cơm gia đình đơn giản. Đừng đợi đến khi mất khả năng đi lại mới nhớ ra ngày xưa mình đã từng chạy rất nhanh trên đường đời. Khổ vì bệnh, ai rồi cũng phải nếm. Nhưng bạn có thể làm cho hành trình ấy nhẹ nhàng hơn bằng cách chăm sóc thân và nuôi dưỡng tâm. Ăn vừa phải, ngủ đủ giấc, làm việc nhưng biết dừng, thở sâu, sống chậm, nghe cơ thể mình nhiều hơn. Vì đôi khi một hơi thở sâu, một bữa ăn thanh đạm, một giấc ngủ không mộng mị lại chính là phước lành lớn nhất đời người. Đừng đợi thân xác không còn nghe lời mới học cách sống tử tế với chính mình. Hãy biết trân quý sự lành lặn hôm nay như một phép màu đang hiện hữu từng giây trong từng tế bào. Phai, khổ vì chính mình, tâm mình là một chiếc lồng giam. Có một loại khổ không do ai gây ra, không do hoàn cảnh, không do số phận, mà do chính mình. Tâm mình như một chiếc lồng sắt, tự tay ta khóa lại, tự tay ta nhốt mình vào bên trong. Và rồi than vãn rằng sao cuộc đời này ngột ngạt đến thế. Bạn từng có cảm giác ấy chưa? Không ai nói gì, bạn vẫn thấy tổn thương. Không ai làm hại, bạn vẫn thấy sợ hãi. Không ai ghét bạn, bạn vẫn cảm thấy cô đơn. Bởi vì kẻ đang làm khổ, bạn không phải là người ngoài, mà là những dòng suy nghĩ không ngừng trong chính tâm trí bạn. Chúng thì thầm, gào thét, giày vò, hết chuyện này đến chuyện khác, từ quá khứ đến tương lai. Tâm không yên thì đời cũng chẳng bao giờ yên. Có những nỗi khổ không cần biến cố mới thành hình, chỉ cần một chút nghi ngờ, một chút so sánh, một chút mong cầu là đủ để biến một ngày nắng ấm thành u ám trong lòng. Bạn nhìn thấy người khác thành công thì lòng không vui. Bạn thấy ai đó được yêu thương thì lòng lại ghen tị. Bạn đang có đủ đầy nhưng lại mong thêm, muốn hơn và chẳng bao giờ thấy đủ. Tham, sân si không phải là những khái niệm tôn giáo xa vời. Chúng hiện diện mỗi ngày trong từng ánh nhìn, từng câu nói, từng cái chau mày của bạn. Bạn không thích ai đó không phải vì họ xấu, mà vì tâm bạn đã phủ một lớp kính màu định kiến. Bạn cảm thấy chán đời không phải vì đời không đẹp, mà vì mắt bạn chưa bao giờ dừng lại đủ lâu để nhìn ra vẻ đẹp. Bạn than thở mình bất hạnh không phải vì số phận oái âm, mà vì bạn luôn nhìn sang hạnh phúc của người khác mà quên đi điều mình đang có. Tâm chưa an thì cảnh cũng không bao giờ tịnh. Tâm còn loạn thì đời cũng chẳng khi nào êm. Bạn có từng ngồi một mình giữa căn phòng im lặng, không ai làm phiền, không tiếng ồn nào, vậy mà lòng vẫn đầy rối ren? Đó chính là dấu hiệu của sự tự giam cầm. Tâm bạn đã trở thành một cái lồng, và bạn là kẻ canh giữ chiếc lồng ấy, suốt đời không chịu buông chìa khóa. Bạn biết không, không ai ép bạn phải buồn, không ai buộc bạn phải giận, không ai bắt bạn phải lo lắng cho những chuyện chưa xảy ra. Chỉ là bạn chọn như vậy vì bạn chưa học cách dừng lại, chưa học cách ở yên, chưa học cách quan sát những suy nghĩ của chính mình mà không vội tin chúng. Một cơn giận nếu không ôm giữ chỉ tồn tại vài phút rồi tan. Một nỗi lo nếu nhìn thẳng vào thường sẽ nhỏ bé hơn ta tưởng. Nhưng bạn đã chọn nuôi lớn những cảm xúc ấy. Bạn cho chúng ăn bằng trí tưởng tượng. Bạn cho chúng uống bằng những lời người khác nói. Bạn vuốt ve chúng bằng nỗi tự ái, cái tôi và sự sợ hãi. Rồi bạn lại hỏi, tại sao mình khổ thế này? Bạn khổ vì không hiểu chính mình, vì chưa từng thực sự ngồi xuống để đối diện với nội tâm. Tâm trí giống như một bầu trời. Nếu bạn không biết cách lặng yên, sẽ mãi thấy những đám mây u tối. Nhưng nếu bạn học cách quan sát, bạn sẽ nhận ra trên cả những đám mây đó vẫn còn bầu trời xanh thẳm.
bất động, tĩnh lặng. Chỉ khi bạn học cách ở với chính mình, không trốn tránh, không lảng vảng qua người khác, không sống dựa vào lời khen hay lời chê, không đánh giá mình qua ánh mắt người đời, bạn mới thật sự giải thoát khỏi chiếc lồng mang tên tâm trí. Bạn không cần phải bỏ đi đâu cả, không cần phải gác hết mọi thứ để tu hành trên núi cao. Chỉ cần mỗi ngày dành ra vài phút lắng lại, thở đều, lắng nghe chính mình. Hãy để ánh sáng tỉnh thức chiếu rọi vào những góc tối lâu ngày không dọn dẹp. Hãy buông những điều không thật, buông cái tôi đầy ngạo nghễ, buông những chấp niệm không làm bạn hạnh phúc. Đôi khi, thứ bạn cần nhất không phải là lời khuyên, không phải là động lực, mà chỉ là một khoảnh khắc dừng lại để thấy rằng tâm mình đang tự làm khổ mình, và bạn có quyền không tiếp tục điều đó nữa. Học cách buông không phải là bỏ cuộc mà là giải thoát. Học cách chấp nhận không phải là cam chịu mà là thấu hiểu. Học cách nhìn đời bằng con mắt tỉnh thức chính là học cách sống mà không bị giam cầm trong nội tâm bão tố. Tâm bạn nếu biết soi sáng thì ngay cả khổ đau cũng hóa thành bài học dịu dàng để bạn lớn lên trong hiểu biết và thương yêu. Không ai sống mà chưa từng đau, không ai lớn lên mà không một lần rơi nước mắt, và cũng không ai bước qua cuộc đời này mà không để lại vài vết thương trong tim. Bạn có thể giấu mọi người, nhưng bạn không thể giấu lòng mình. Có những nỗi buồn lặng lẽ như sương sớm, có những đêm dài trăn trở không ai hay biết, có những lúc bạn mỉm cười nhưng sâu bên trong là một tâm hồn đầy giông bão. Đó là một phần của kiếp người, là những chương buồn trong một cuốn sách có tên là cuộc sống. Không ai viết nên những chương đó giúp bạn. Chính bạn là người trải nghiệm, và cũng chính bạn là người phải vượt qua nó. Nhưng giữa tất cả những khổ đau ấy, có một điều kỳ diệu mà ít ai nhận ra. Bạn có thể khổ, nhưng bạn không bắt buộc phải bất hạnh. Khổ đau là điều đến từ ngoại cảnh, bất hạnh là cách bạn phản ứng bên trong. Hai điều đó hoàn toàn khác nhau. Bạn không thể kiểm soát những gì xảy ra, nhưng bạn có thể chọn cách nhìn nhận và bước đi qua nó. Hãy thử nghĩ về một cơn mưa. Người sợ ướt sẽ chạy trốn, người lặng lẽ chấp nhận sẽ khoác áo mưa. Người biết yêu thiên nhiên thì mỉm cười bước đi và để mưa rơi trên vai. Cuộc đời cũng như thế. Không phải ai cũng có thể sống một đời không vướng bụi trần, nhưng ai cũng có quyền chọn cách đối diện với bụi trần ấy. Bạn có thể chọn tức giận, oán trách, hơn thua, đố kỵ, rồi để chính mình chìm sâu trong một vũng lầy tăm tối. Hoặc bạn cũng có thể chọn lùi lại một bước, thở nhẹ, nhìn mọi việc như một cơn gió thoảng, và tự nói với lòng rằng rồi chuyện này cũng sẽ qua. Đó chính là sức mạnh của chánh niệm, là khi bạn không để cảm xúc cuốn đi, không để lời người khác làm chủ tâm mình, không để quá khứ trói buộc hiện tại, và không để tương lai mù mờ cướp mất niềm vui của giây phút hiện hữu. Khi tâm bạn biết quay về với chính mình, bạn sẽ bắt đầu thấy rõ mọi thứ, không phải bằng mắt mà bằng tuệ giác. Bạn sẽ biết điều gì nên giữ, điều gì nên buông. Bạn sẽ hiểu người ta đau vì họ chưa học cách nhìn sâu vào chính mình, và bạn cũng sẽ hiểu mọi khổ đau đều có gốc rễ trong tâm. Buông không phải là từ bỏ trách nhiệm, buông là để nhẹ lòng, là để không mang vác những nỗi đau không cần thiết, là để không tự làm khổ mình vì những điều đã qua hoặc chưa tới. Buông là một hành động rất dũng cảm, vì chỉ người mạnh mẽ mới dám đi qua tổn thương mà vẫn giữ được trái tim mềm mại. Chỉ người tỉnh thức mới hiểu rằng sự bình an không nằm ở hoàn cảnh, mà nằm trong cách mình tiếp nhận hoàn cảnh ấy. Thế nên, nếu hôm nay bạn đang đau, xin đừng vội chối bỏ. Hãy ngồi lại một chút, lắng nghe cơn đau ấy. Dưới ánh nhìn tỉnh thức, bạn sẽ nhận ra nỗi đau cũng chỉ là một đám mây đi ngang bầu trời. Nó không ở mãi, nó không phải là bạn, nó chỉ là một điều tạm thời như bao điều khác trong cuộc sống. Cuộc đời là một chuyến đi, mỗi người là một hành khách. Không ai biết trước mình sẽ đi bao lâu, gặp ai và trải qua những gì, nhưng ai cũng có quyền chọn trạng thái tâm hồn cho cuộc hành trình ấy. Người chọn an vui sẽ thấy mỗi bước đi là một bài học. Người chọn khổ đau sẽ thấy mọi thứ đều là chướng ngại. Và đừng quên, bạn là người cầm tay lái, không phải người khác, không phải số phận, mà chính bạn. Vậy nên hãy học cách lái đời mình bằng sự hiểu biết
và lòng từ bi. Hãy học cách đối xử nhẹ nhàng với những thương tích trong lòng. Hãy học cách tha thứ không phải cho người khác mà cho chính bạn. Tha thứ vì bạn đã từng lầm lạc, từng yếu mềm, từng ngã gục, nhưng bạn vẫn đứng lên được. Hãy yêu lấy chính bạn dù trong phút yếu lòng nhất. Vì chỉ khi bạn học cách yêu thương và chấp nhận bản thân mình, bạn mới đủ bình an để yêu thương và chấp nhận cuộc đời này. Bạn thân mến, nếu hôm nay bạn đang lạc lối trong khổ đau, xin hãy thắp một ngọn đèn nhỏ trong tim. Ngọn đèn ấy chính là chánh niệm, là ánh sáng của hiểu biết, buông xả và tỉnh thức. Hãy tin rằng phía sau những ngày u tối luôn là một chân trời mới. Rằng những gì bạn đang chịu đựng không phải là vô nghĩa. Chúng là một phần của hành trình giúp bạn trưởng thành, mạnh mẽ và sâu sắc hơn. Khổ đau là một phần của cuộc sống, nhưng bình an luôn là sự chọn lựa, và bạn luôn có thể chọn. Xin cầu chúc bạn bình an trong từng hơi thở, tỉnh thức trong từng bước chân, và vững chãi đi qua hết thảy bão giông của đời người. Vì mỗi đêm tối đều có một bình minh phía sau. Nam Mô A Di Đà Phật.